Ở đấy thì khen phần vai, bây giờ đến phần chân cũng không chê luôn. Ok. Ôi, cái gì anh em mua cũng hài lòng hết. Ồ đấy là kéo đấy. Mai anh ấy mua cái gì nữa được đúng không? Chỉ sợ là không có tiền mình mua tao thôi chứ. Cái gì tao cũng khen. Cô có thấy nó dễ sử dụng không? Nó dễ sử dụng, có cái lực ngoài nó tác động vào cái là nó dễ chịu. Dạ. Thì cô bị thoáng mát sống và cổ. Vâng.